khi vận mệnh đi xuống đâu mới là cách một người trưởng thành thật sự đối diện cuộc đời. Chào mừng bạn đến với Người Khôn Ngoan, nơi không dành cho những kẻ sống vội, mà dành cho những tâm hồn đủ dũng cảm để chậm lại và hiểu sâu. Kênh này không mang đến cho bạn những câu nói hoa mỹ hay mẹo thành công chóng vánh. Thay vào đó, mỗi video là một cuộc hành trình, một lát cắt cuộc đời, một lời thù thỉ của những người từng rơi xuống tận đáy rồi đứng dậy bằng chính phẩm hạnh, bằng chính nội tâm của mình. Video hôm nay sẽ không cho bạn giải pháp nhanh, nhưng nếu bạn xem đến hết, bạn sẽ hiểu một điều sâu sắc. Khi vận mệnh đi xuống, không phải ai cũng ngã, chỉ những ai không biết mình là ai mới đánh rơi bản thân. Vì vậy, hãy xem đến cuối, vì từng phút của video này là một bước dẫn bạn trở lại với chính mình. Nếu bạn thấy mình trong những câu chuyện này, hãy để lại bình luận. Nếu bạn tin vào hành trình sống tỉnh thức, hãy ấn theo dõi kênh Người Khôn Ngoan, vì tại đây, ta không dạy cách thắng thiên hạ, mà học cách không thua chính mình. Bạn có từng trải qua một ngày mà tất cả mọi thứ đều trở nên vô nghĩa? Một cuộc gọi báo rằng bạn bị mất việc, một tin nhắn dừng lại đúng chỗ bạn tưởng sẽ có tình yêu, một ánh nhìn lạnh nhạt từ người thân, hoặc tệ hơn là một khoảng lặng kéo dài không lời giải thích, như thể cả thế giới đang nói với bạn không ai cần bạn nữa. Và bạn bắt đầu tự hỏi, có phải mọi thứ đang chống lại mình? Có phải số phận thực sự nghiệt ngã đến vậy? Nhưng nếu tôi nói thời điểm ấy không phải là kết thúc, nếu tôi nói đó chỉ là một tín hiệu âm thầm rằng đã đến lúc bạn phải trưởng thành thật sự, không phải trưởng thành theo nghĩa xã hội kiếm được bao nhiêu tiền, làm được bao nhiêu việc, mà là trưởng thành nội tâm, trưởng thành để biết rằng khi vận mệnh đi xuống, cách bạn đứng vững mới chính là câu trả lời lớn nhất cho sự sống. Trong video này, tôi sẽ không nói về thành công hay sự nghiệp, tôi sẽ không dạy bạn cách làm giàu hay trở nên nổi bật, nhưng tôi sẽ kể cho bạn làm sao để không bị nghiền nát bởi thời thế, làm sao để không mất phương hướng khi mọi thứ sụp đổ, và quan trọng nhất, làm sao để giữ được mình khi chính mình cũng chẳng còn tin tưởng chính mình nữa. Nếu bạn từng rơi, từng gãy, từng rơi vào đáy sâu nhất của lòng mình, hãy ở lại đến cuối video này, vì biết đâu bạn sẽ tìm lại được chính bạn. Phần 2. Phẩm 1. Khi trời không đứng về phía ta. Có những ngày ta cảm giác như mọi thứ đều chống lại mình, công việc đình trệ, các mối quan hệ rạn nứt, tiền bạc khô cạn, sức khỏe lảo dốc, và điều khiến ta đau đớn nhất là sự im lặng từ bầu trời, như thể mọi lời cầu xin của ta rơi vào khoảng không. Tóm tắt triết lý gốc, cổ nhân dạy, khi thời vượng thì đi cùng đạo, khi thời suy thì về với đạo. Khi trời không đứng về phía ta, đó không phải là sự ruồng bỏ, mà là lời nhắc tỉnh. Khi thế giới ngoài kia đóng lại, nội tâm phải trở thành nơi nương náu duy nhất. Mở rộng, điều gì sẽ còn lại khi không còn gì? Khi không còn ai bên cạnh, bạn sẽ nhận ra điều quý giá nhất là khả năng đứng về phía chính mình. Không ai công nhận bạn, bạn phải tự công nhận mình. Không ai bảo vệ bạn, bạn phải trở thành người bảo vệ chính mình. Không ai còn tin vào bạn, hãy trở thành người cuối cùng giữ lửa. Thời vận có thể quay lưng, nhưng nếu bạn không quay lưng với mình, bạn vẫn còn tất cả. Ví dụ đời thực, có một người phụ nữ, chị Hương, từng là trưởng phòng nhân sự trong một tập đoàn lớn. Sau một biến cố tài chính, chị bị cho nghỉ việc. Bạn bè dần xa cách. Chồng chị, một người trầm tính, chọn cách im lặng. Chị kể rằng trong 2 tháng đầu, mỗi buổi sáng tỉnh dậy chị đều cảm thấy mình như biến mất khỏi thế giới này. Nhưng rồi, thay vì đi xin việc vội vàng, chị bắt đầu học lại cách thở. Chị thiền, chị đọc sách, chị viết nhật ký mỗi ngày như thể đang trò chuyện với một người bạn trên trời. 3 năm sau, chị trở thành người hướng dẫn thiền chữa lành, giúp hàng trăm phụ nữ tìm lại chính mình sau đổ vỡ. Bài học, khi trời không đứng về phía ta, ta phải học cách đứng về phía mình. Không phải để tách khỏi thế giới, mà là để xây lại gốc rễ từ nội tâm. Chỉ khi ấy, bất kỳ cơn gió nào đến bạn cũng không ngã. Trời thử lòng bằng cô đơn, bằng sự tĩnh lặng, bằng việc rút đi tất cả để xem bạn còn lại gì. Nếu câu trả lời là tôi còn chính mình, thì bạn không thua, bạn vừa mới bắt đầu. Phần 3. Phẩm 2. Giữ tâm không vỡ giữa những mùa không trái. Có những đoạn đời gọi là mùa không quả, nơi mọi nỗ lực dường như trở nên vô nghĩa. Bạn cố gắng hết mình nhưng kết quả lại bằng không. Bạn gieo mà chẳng thấy mầm, bạn hy vọng mà chẳng thấy lối ra. Đó là những mùa dài, tĩnh lặng và mỏi mệt. Tóm tắt triết lý gốc, trong những mùa không trái, điều đáng sợ nhất không phải là sự thiếu thốn bên ngoài, mà là tâm bị lay, ý chí bị vỡ, đạo bị quên. Người giữ được tâm, giữ được phương hướng giữa mịt mù mới là người có thể đứng dậy khi xuân trở lại. Mở rộng, không phải lúc nào kết quả cũng đến ngay. Có người gieo 3 năm mới hái quả,
Có người đi 20 năm giữa hoang mạc mới có một ngày chạm được giấc mơ. Nhưng cũng có người bỏ cuộc chỉ vì 3 tháng không thấy tín hiệu. Không có mùa xuân giả nào đẹp bằng mùa xuân thật, và không có thành tựu nào bền nếu không trải qua mùa khô. Ví dụ đời thực, anh Thái, một người làm nghề điêu khắc gỗ, dành cả 10 năm chỉ để học cách nắn một cánh tay Phật thật mềm, thật sống động. Người ta gọi anh là kẻ lập dị. Bạn bè khuyên anh bỏ nghề vì chẳng ai đặt hàng. Anh vẫn tiếp tục, mỗi ngày chỉ đục một chi tiết. Đến năm thứ 11, một sư thầy nổi tiếng trong vùng tìm đến, đặt anh làm một pho tượng lớn nhất chùa. Từ đó, cái tên Thái gỗ trở thành một biểu tượng trong giới điêu khắc tâm linh. Bài học: tâm không vỡ thì không cảnh nào đủ sức đánh đổ bạn. Tâm không mòn thì dẫu đi lạc giữa sa mạc, bạn vẫn giữ được phương hướng. Người đi trên đạo lớn không sợ mùa đông, họ chỉ sợ mình mất phương hướng khi đông vừa đến. Không có trái ngọt nào không qua mùa lạnh, và không có nội tâm vững vàng nào hình thành trong mùa yên ả. Phần 4. Phẩm 3. Không cưỡng cầu, cũng không buông xuôi. Trong hành trình sống, chúng ta thường mắc kẹt giữa hai cực đoan, cưỡng cầu và buông xuôi. Một bên là cố chấp nắm giữ điều chưa tới, một bên là đầu hàng trước thử thách. Cả hai đều dẫn ta xa khỏi đạo trung dung, nơi tâm được yên ổn, trí được sáng suốt. Tóm tắt triết lý gốc, người xưa dạy không nên cưỡng cầu điều chưa tới, cũng không nên bỏ mặc đời mình cho số phận. Thuận theo thiên thời, thuận trong trí tuệ là biết khi nào tiến, khi nào lui, khi nào nên chờ. Mở rộng, biết tiến, biết dừng mới là kẻ mạnh. Cưỡng cầu là biểu hiện của sự bất an. Ta cố ép mọi thứ đi theo ý mình vì ta không đủ tin vào sự vận hành tự nhiên của vũ trụ. Buông xuôi là biểu hiện của người chưa trưởng thành vì sợ đau nên chối bỏ trách nhiệm sống. Giữa hai ranh giới ấy, người trí chọn đứng lại, hít một hơi thật sâu và lắng nghe mình cần gì chứ không chỉ muốn gì. Ví dụ đời thực, anh Minh, một kiến trúc sư trẻ, từng từ bỏ dự án triệu đô vì nhận ra bản thân đang cưỡng cầu một hình ảnh không thuộc về mình. Sau đó, anh về quê, mở lớp dạy thiết kế miễn phí cho sinh viên nghèo. 3 năm sau, anh được một tổ chức quốc tế tài trợ mở Học viện Nghệ thuật Cộng đồng. Khi được hỏi điều gì khiến anh thành công trở lại, anh nói: tôi không đi nhanh hơn người khác, tôi chỉ không tự đẩy mình theo hướng không dành cho mình nữa. Bài học: không phải cứ cố gắng là đúng, và không phải cứ buông bỏ là sai. Điều quan trọng là bạn hiểu mình đang ở đâu, đang vì điều gì, và có còn giữ được gốc rễ bên trong không. Không cưỡng cầu, vì hiểu rằng có những điều phải chín mùi mới đến. Không buông xuôi, vì biết rằng có những điều chỉ tới với người kiên nhẫn. Người trí không sống theo ý muốn, mà sống theo chân lý. Và chân lý luôn đòi hỏi sự tỉnh thức trong từng lựa chọn thầm lặng nhất. Phần 5. Phẩm 4. Khi chẳng còn gì để thay đổi, hãy thay đổi chính mình. Cuộc sống có những thời điểm, bạn sẽ nhận ra mọi nỗ lực bên ngoài đều trở nên vô ích. Không ai nghe bạn, không ai tin bạn, mọi cánh cửa đều đóng, mọi con đường đều cụt. Đó là lúc bạn đứng trước một sự thật không còn gì để thay đổi ngoài chính mình. Tóm tắt triết lý gốc, khi thế giới ngoài kia không thay đổi, ta cần quay về sửa lại bên trong. Không phải để trở nên hoàn hảo hơn theo chuẩn mực người khác, mà là để trở về đúng bản thể. Khi tâm đủ sâu, cảnh sẽ tự đổi. Khi đức đủ dày, vận sẽ tự xoay. Mở rộng, gốc của mọi chuyển hóa không nằm ở hoàn cảnh thế giới không chống lại bạn. Nó chỉ phản chiếu lại bạn thông qua các tình huống bạn gặp, con người bạn va chạm, thất bại bạn trải qua. Mỗi khi cuộc đời tắt đèn, đó không phải là để bạn hoảng loạn, mà là để bạn học cách nhìn bằng ánh sáng từ bên trong. Thay đổi bản thân không phải là đầu hàng, đó là nâng cấp, là gột rửa những thứ cũ kỹ không còn phù hợp, là buông bỏ những hình ảnh bạn tưởng là mình, nhưng chưa từng thật sự là mình. Ví dụ đời thực, chị Nga, một người mẹ đơn thân từng trải qua trầm cảm suốt 4 năm sau ly hôn. Chị từng tìm mọi cách để lấy lại hạnh phúc, níu kéo, phẫu thuật thẩm mỹ, kinh doanh thất bại, nhưng tất cả đều không khiến chị hạnh phúc hơn. Một ngày, chị dừng lại. Thay vì cố gắng làm điều gì cho người khác thấy, chị bắt đầu chăm sóc khu vườn nhỏ sau nhà. Mỗi sáng, chị pha trà, viết nhật ký, đọc kinh thiền. Dần dần, chị nhận ra chị không cần ai thay đổi để mình bình an, mà chỉ cần mình thay đổi để không còn lệ thuộc vào điều gì bên ngoài. Sau 2 năm, chị trở thành một tác giả viết sách chữa lành tâm lý cho phụ nữ hậu ly hôn. Không còn ồn ào, nhưng sâu sắc và thật hơn bất cứ điều gì trước đó. Bài học: khi mọi thứ không còn gì để níu kéo, chính là lúc bạn được mời gọi bước vào hành trình thật sự, hành trình trở về với chính mình. Không cần thay đổi cả thế giới, chỉ cần thay đổi góc nhìn, bạn sẽ thấy thế giới thay đổi theo. Vận mệnh không tự đến, nó được sinh ra từ những tầng sâu của lựa chọn.
Khi bạn đổi cách nhìn, bạn đổi được cả cuộc đời. Không còn gì để thay đổi bên ngoài, hãy soi lại bên trong, vì ở đó bạn vẫn còn cả một vũ trụ chưa được khám phá. Phần 6. Phẩm 5 tích đức âm thầm bồi đắp thời vận chưa tới. Trong cuộc đời, có những giai đoạn tưởng như vô dụng nhưng thực chất lại là thời điểm cần thiết nhất để bồi đắp gốc rễ. Khi thời vận chưa tới, điều tốt nhất ta có thể làm không phải là vùng vẫy, mà là âm thầm tích đức, âm thầm sống đúng. Tóm tắt triết lý gốc, khi trời chưa mở vận, không phải vì ta kém cỏi, mà có thể vì đức chưa dày, phúc chưa đủ. Thời chưa đến là lúc để người dưỡng tâm, dưỡng khí, nuôi lại gốc đạo bằng những hành động lặng lẽ nhưng có chiều sâu. Mở rộng, đức là nền tảng bền nhất cho mọi thành tựu trong xã hội hiện đại. Người ta ca ngợi sự thành công nhanh chóng, nhưng thường quên rằng thứ đến nhanh cũng dễ đi nhanh. Chỉ những gì được gieo trồng bằng thiện tâm, chăm bón bằng kiên trì và tưới tắm bằng đức hạnh mới thật sự trổ bông lâu bền. Tích đức không phải là việc lớn lao, nó là cách bạn nói một lời tử tế khi người khác nặng lời, là cách bạn từ chối một điều sai dù không ai biết, là cách bạn giúp ai đó mà không cần ai ghi nhận. Từng việc nhỏ, từng lựa chọn đúng là một lớp nền vững chắc cho vận hội mai sau. Ví dụ đời thực, ông Tám, một bác xe ôm ở tỉnh, mỗi ngày đều chở miễn phí các em học sinh nghèo đi học qua một đoạn đường nguy hiểm. Ông không nổi tiếng, không có gì đặc biệt, nhưng sau gần 15 năm, một trong số các em này là bác sĩ đã quay lại giúp ông có một cuộc sống đầy đủ và mở một quỹ học bổng mang tên ông Tám cho trẻ nghèo toàn huyện. Bài học tích đức là việc không cần ánh sáng để lớn lên, vì nó được nuôi bằng ánh sáng bên trong. Khi thời cơ đến, người có đức không cần bon chen cũng sẽ được nâng đỡ, còn người không có gốc, dù có bước lên cao, cũng chỉ là nhất thời. Khi vận chưa tới, đừng vội chạy, hãy âm thầm gieo. Gieo từ lời nói, từ suy nghĩ, từ hành vi. Bởi đến lúc vận mở, chỉ những ai có gốc sâu mới trụ vững được giữa ngọn gió đổi thay. Phần 7. Phẩm 6 dưỡng khí để không mòn trước thử thách kéo dài. Có một loại sức mạnh không đến từ cơ bắp, không đến từ danh tiếng, cũng không đến từ tiền bạc, mà đến từ sự bền bỉ nội tại. Trong những thử thách dài ngày, chính khí chứ không phải tài mới là điều giúp con người không bị mài mòn. Tóm tắt triết lý gốc, khi vận chưa xoay, thử thách sẽ không đến một lần rồi đi, mà đến liên tục, dài lâu. Người chưa đủ khí sẽ dễ hoang mang, nghi ngờ, sụp đổ. Người dưỡng khí sẽ bền, sẽ vững như đá giữa dòng sóng ngầm. Mở rộng, khí là bầu trời bên trong mỗi con người. Khí không chỉ là hơi thở, mà là sức chịu đựng, là bản lĩnh, là tĩnh tại giữa biến động. Người có khí không nổi loạn khi bị hiểu lầm, không đổ vỡ khi bị bỏ rơi, không tiêu hao khi bị từ chối. Khí là khả năng đứng vững mà không cần gồng mình, là dám lặng yên giữa nơi ồn ào mà vẫn giữ được bản sắc. Khí cũng là thứ nuôi dưỡng sự minh triết. Người có khí sẽ biết khi nào cần lên tiếng, khi nào cần lùi bước, biết nhìn sự việc từ nhiều chiều, không vội kết luận, không vội phản ứng. Dưỡng khí là một hành trình, chậm nhưng sâu, tĩnh nhưng đầy uy lực. Ví dụ đời thực, thầy Hòa, một người dạy thư pháp từng sống lặng lẽ hơn 20 năm trong căn nhà nhỏ ở ven sông, không lên mạng xã hội, không ồn ào. Mỗi ngày ông chỉ viết một bài thơ, uống trà và trò chuyện với các học trò đến xin chữ. Nhiều người từng cho ông là kẻ lỗi thời, nhưng khi thế giới quay cuồng trong dịch bệnh, mất mát, khủng hoảng tâm lý, hàng trăm người tìm về bên bờ sông nhỏ ấy. Họ không tìm kiếm giải pháp, họ chỉ muốn học lại cách thở, và họ đã học được nhờ vào khí vững như đá núi của ông. Bài học: muốn vượt qua dông bão, không thể chỉ dựa vào ý chí mà phải nuôi dưỡng khí. Khí giúp bạn sống sót trong thời kỳ không ai tin bạn, không ai đứng cùng bạn, không ai còn nhắc đến bạn. Khí không ồn ào, không vội vã, nhưng là thứ duy nhất khiến bạn không rơi vào hoảng loạn khi tất cả xung quanh đang gào thét. Khi mọi thứ đều tan, người có khí vẫn ngồi đó tĩnh lặng nhưng không tàn lụi. Dưỡng khí để chuẩn bị, dưỡng khí để trụ lại, dưỡng khí để một ngày kia, khi thời vận mở ra, chỉ cần một bước là có thể vươn xa. Phần 8. Phẩm 7 không sợ chậm, chỉ sợ đi lạc. Trong cuộc sống, nhiều người thất bại không phải vì họ đi quá chậm, mà vì họ không biết mình đang đi đâu. Không phải ai đến đích sớm cũng hạnh phúc, và không phải ai đi sau cũng vô dụng. Chậm không đáng sợ, đi lạc mới đáng sợ. Tóm tắt triết lý gốc, người trí không lo lắng chuyện đến trễ. Họ quan tâm việc có đang đi đúng đường hay không. Đi nhanh mà sai hướng sẽ dẫn đến diệt vong. Đi chậm nhưng đúng hướng sẽ đến nơi cần đến, vào lúc thích hợp. Mở rộng, mỗi người có một vận trình riêng. Chúng ta hay tự so sánh với người khác, thấy họ có nhà, có xe, có địa vị, còn mình thì chưa.
Nhưng đâu ai sống cuộc đời giống nhau. Có người nở rộ lúc 25 tuổi, rồi tàn úa ở tuổi 35. Có người lặng lẽ suốt 30 năm, rồi chói sáng trọn đời còn lại. Sự trưởng thành thực sự là khi bạn không còn bị kéo đi bởi tiếng vỗ tay của người khác, là khi bạn đủ bình tĩnh để đi theo nhịp của mình, không vội vàng, không ganh đua, không chệch khỏi gốc rễ. Ví dụ đời thực, anh Kiên, một người thợ mộc đến năm 50 tuổi mới mở được xưởng của riêng mình. Trước đó, anh từng làm thuê, từng thất bại, từng phải quay về làm lại từ đầu. Nhiều người trẻ hơn anh đã có sự nghiệp, nhưng khi họ bắt đầu xuống dốc, thì anh lại bước vào giai đoạn rực rỡ nhất. Anh nói, tôi không thành công sớm, nhưng tôi không đi lạc. Tôi vẫn giữ được cái tâm ban đầu, cái tay nghề gốc. Chậm thôi, nhưng chắc. Bài học, không cần đi nhanh, chỉ cần không quên phương hướng. Không cần phải hơn người, chỉ cần đúng với chính mình. Sự vững vàng không nằm ở tốc độ, mà nằm ở sự chắc chắn trong từng bước đi. Và nếu bạn vẫn đang đi, dù chậm, dù lặng lẽ, nhưng không từ bỏ, thì bạn vẫn đang tiến về phía mặt trời. Phần 9, phẩm 8, biết đủ để không khát vọng đến khô cạn linh hồn. Có một loại đói khát âm thầm nhưng nguy hiểm, không phải là cái đói của dạ dày, mà là cái đói của tham vọng không có điểm dừng. Nó khiến con người mệt mỏi, kiệt sức và dần đánh mất chính mình trong cuộc đua không hồi kết. Tóm tắt triết lý gốc, khổ trong đời phần lớn không đến từ thiếu, mà đến từ việc không biết đủ. Người biết đủ nằm đất cũng thấy an, kẻ không biết đủ, ngồi ngai vàng cũng không yên. Biết đủ là gốc của bình an, là giới hạn giữ cho con người không rơi vào vòng xoáy của dục vọng vô tận. Mở rộng, biết đủ không phải là từ bỏ khát vọng, mà là hiểu giới hạn của lòng người. Thế giới dạy ta phải luôn muốn nhiều hơn, nhà cao hơn, xe đẹp hơn, chức vụ lớn hơn. Nhưng lòng tham không có điểm dừng. Nó như một chiếc ly đáy thùng, rót bao nhiêu cũng không đầy, càng rót càng rò rỉ bình an. Biết đủ không có nghĩa là hèn yếu hay an phận, mà là biết dừng đúng lúc, là không để khát vọng làm mù lý trí, là sống sâu với những gì mình đang có thay vì chạy theo những gì mình không thật sự cần. Ví dụ đời thực, cô Duyên từng là giám đốc kinh doanh của một tập đoàn lớn. Sau khi đạt được mọi điều trong sự nghiệp, lại rơi vào trống rỗng. Cô luôn cảm thấy chưa đủ, thêm một căn nhà, thêm một chuyến đi, thêm một chức vụ. Cho đến một ngày, cô gặp tai nạn xe hơi. Khoảnh khắc đối mặt với cái chết khiến cô nhìn lại, suốt bao năm qua, cô chưa từng thật sự sống. Sau đó, cô từ chức, về quê mở một quán trà nhỏ, đọc sách, trồng rau và dạy miễn phí cho trẻ em nghèo. Cô nói, tôi không có nhiều hơn, nhưng tôi đủ. Và lần đầu tiên, tôi thấy mình thật sự hạnh phúc. Bài học, biết đủ không làm bạn mất đi điều gì. Nó trả lại cho bạn điều quý giá nhất, sự bình an nội tâm. Khi bạn biết đủ, bạn sẽ không còn sợ mất mát, vì bạn hiểu, thứ thật sự cần giữ không nằm ngoài kia, mà nằm trong lòng mình. Đời không nợ ta sự trọn vẹn, nhưng đời luôn trao cho ai biết dừng lại đúng lúc một phần thưởng thầm lặng nhưng sâu sắc, sự thảnh thơi, sự tỉnh thức và một tâm hồn không còn khô cạn vì khát vọng vô minh. Phần 10, phẩm 9, tĩnh tại, hình hài cuối cùng của một người trưởng thành. Sau tất cả những biến động, thăng trầm, va vấp của đời người, sự trưởng thành đích thực không nằm ở việc bạn nói được gì, có được gì hay thể hiện ra sao. Nó nằm ở sự tĩnh lặng, một dạng năng lượng không ồn ào, không chói sáng, nhưng sâu thẳm và vững như đá tảng. Tóm tắt triết lý gốc, người mới vào đời thì ưa náo động, người đi giữa đời thường bon chen. Nhưng người đã thật sự đi đủ xa, sống đủ sâu thì sẽ dần trở nên tĩnh. Không phải vì mỏi mệt, mà vì đã hiểu những điều cần giữ, phải giữ trong yên lặng. Mở rộng, tĩnh là sức mạnh mềm nhưng vững bền. Tĩnh không có nghĩa là đứng yên, không làm gì, mà là hành động trong sự thông dong, là chọn lọc lời nói, là điềm tĩnh khi bị khiêu khích, khiêm nhường khi được ca ngợi. Tĩnh là đỉnh cao của bản lĩnh, vì không còn bị thúc ép bởi ánh nhìn, lời nói hay khao khát chứng minh điều gì với đời. Người tĩnh là người không cần thắng ai để thấy mình có giá trị, không cần vội vã để thấy mình không lạc hậu, không cần ồn ào để thấy mình đang sống. Họ sống theo tiết trời, nội tâm thuận theo đạo, không ép ai theo mình, cũng không đánh mất bản thể để hòa vào số đông. Ví dụ đời thực, ông Tư, một người gác rừng đã hơn 30 năm, sống một đời không có mạng xã hội, không báo chí viết bài. Nhưng ông lại là người được cả khu bảo tồn tôn kính, vì mỗi bước chân của ông đều là bước chân gìn giữ. Mỗi việc ông làm, dù nhỏ, đều mang năng lượng của sự chín chắn, sâu sắc và khiêm cung. Có lần, người ta hỏi ông, sao ông không ra thành phố, có lẽ sẽ sống thoải mái hơn. Ông chỉ cười, tôi đâu cần sống thoải mái hơn, tôi cần sống đúng hơn. Bài học, tĩnh là đích đến của trưởng thành.
Không ai cần bạn phải to tiếng để thấy bạn mạnh. Không ai cần bạn phải nổi bật để thấy bạn sống có ích. Chỉ cần bạn giữ được sự thanh sạch trong lòng, đủ chậm để không lỡ điều quan trọng, đủ sâu để không bị cuốn theo điều tạm bợ là bạn đã đứng vững rồi. Trong thế giới ngày càng náo động, người có thể lặng yên nhưng không lùi bước chính là người đáng tin cậy nhất. Tĩnh không phải là sự rút lui, mà là sức mạnh vững chãi của người biết rõ mình là ai và đang đi đâu. Phần 11. Phẩm 10 giữ đức đến cùng. Trời ắt chuyển vận. Có những lúc trời như quay mặt, vận như cạn, tâm như ngọn đèn chập chờn trước gió. Đó là thời khắc con người dễ đánh mất chính mình nhất, không phải vì hoàn cảnh quá khắc nghiệt, mà vì bên trong đã buông tay khỏi điều cuối cùng đáng giữ, phẩm đức. Tóm tắt triết lý gốc, đức không phải là danh tiếng, không phải đạo đức để người khác khen ngợi, mà là trụ cột vô hình nâng đỡ linh hồn. Người giữ được đức, dù bị vùi lấp, cũng không gục ngã. Trời thử người bằng gian nan, nhưng sẽ ban lại cho ai giữ được mình đến tận cùng. Mở rộng, đức là phần không thể thay thế của một vận mệnh dài lâu. Khi vận đến, người có đức sẽ được nâng lên một cách tự nhiên, không cần chiêu trò, không cần đánh đổi. Ngược lại, người thiếu đức dù có thông minh, có tài giỏi cũng khó giữ được thành quả lâu dài. Bởi đạo trời là công bằng, phúc chỉ đến với người có gốc rễ. Giữ đức là không phản lại đạo khi bị hiểu sai, là không chọn thủ đoạn khi bị loại khỏi cuộc chơi, là không làm tổn thương người khác dù mình đang chịu tổn thương, là vẫn giữ được lòng thiện, lòng thật và lòng nhẫn khi lòng người đổi thay. Ví dụ đời thực, ông Hiền, một người thầy giáo làng về hưu, từng bị vu oan trong một sự vụ đất đai, khiến mất hết uy tín với hàng xóm. Nhưng ông không phản ứng tiêu cực. Ông tiếp tục trồng cây, dạy chữ miễn phí cho trẻ con, chăm sóc người già. 3 năm sau, chính những người từng nghi ngờ ông lại đứng ra xin lỗi và dựng lại danh dự cho ông trước làng xã. Ông nói mình không giữ được tiếng tốt, nhưng mình giữ được lòng ngay. Đến lúc người ta thấy thì đức đã tự trả lời. Bài học giữ đức là giữ được ánh sáng cho tâm giữa những ngày tối nhất, là thứ duy nhất không ai có thể lấy đi trừ khi bạn buông bỏ nó. Khi bạn còn đức, bạn vẫn còn nền móng để xây lại, dù tất cả đã sụp đổ. Trời có thể không cho bạn tất cả ngay bây giờ, nhưng nếu bạn giữ được phẩm chất, giữ được tấm lòng, giữ được đạo làm người thì đến một ngày, trời sẽ vì bạn mà chuyển vận. Không cần phải chiến thắng ai, chỉ cần không thua chính mình. Giữ được đức, giữ được tâm, thì sớm hay muộn vận cũng sẽ đến, như một phần thưởng xứng đáng cho người sống vững vàng trong âm thầm. Lời kết thuận thiên, giữ đạo, đời thời. Cuộc đời là một chuỗi những đợt thủy triều. Khi dâng lên, mọi con thuyền đều nổi, nhưng khi rút xuống, kẻ nào không có đáy sẽ mắc cạn. Không ai có thể tránh khỏi những lúc vận mệnh đi xuống. Nhưng điều phân biệt một người bình thường và một người trưởng thành không nằm ở thời điểm thịnh vượng, mà nằm ở cách họ sống trong mùa suy bại. 10 phẩm, 10 con đường không chỉ là lý thuyết, mà là trải nghiệm từ chính những con người từng đi qua bão giông. Mỗi câu chuyện, mỗi bài học đều là minh chứng rằng không phải ai đứng đầu gió cũng mạnh mẽ, mà là ai biết cúi đầu giữ lửa trong gió mới thật sự kiên cường. Nếu bạn đang ở đáy của cuộc đời, xin đừng sợ, vì đấy chính là nơi vững chắc nhất để làm điểm tựa đi lên. Nếu bạn đang bị lãng quên, xin đừng buồn, vì hạt giống cần được chôn vùi mới có thể nảy mầm. Nếu bạn đang im lặng, xin hãy tin trời không bao giờ bỏ sót người sống đúng đạo. Hãy nhớ, không ai mãi ở trên đỉnh, không ai mãi chìm dưới đáy, nhưng người giữ được tâm thì dù ở đâu, họ cũng không lạc. Không cần phải gồng mình, cũng không cần phải đầu hàng, chỉ cần sống thuận thiên, giữ đạo và đợi thời. Đó là cách một người thật sự trưởng thành bước qua những tháng năm khắc nghiệt mà không đánh rơi chính mình. Và rồi, khi thời đến, bạn sẽ hiểu tại sao ngày xưa mình cần phải im lặng, cần phải gãy, cần phải rơi. Bởi vì trời muốn bạn có gốc trước khi có ngọn, muốn bạn biết sống đúng trước khi sống lớn, muốn bạn giữ vững mình trước khi giữ được vận mệnh. Cảm ơn bạn đã đồng hành tới cuối hành trình này. Hy vọng khi bước ra khỏi video, bạn sẽ không còn hỏi tại sao trời chưa cho tôi cơ hội, mà bạn sẽ mỉm cười và nói tôi đang chuẩn bị mình thật kỹ để xứng đáng với cơ hội ấy. Nếu bạn đã đi đến cuối video, có lẽ không phải vì bạn muốn tìm câu trả lời, mà vì trái tim bạn đã bắt đầu lắng nghe. Chúng ta không sinh ra để chống lại mọi nghịch cảnh, cũng không sinh ra để chạy theo mọi ánh hào quang. Chúng ta sinh ra để sống cho đúng, sống cho thật, sống mà không đánh mất phần gốc rễ thiêng liêng nhất trong mình. Người khôn ngoan không hỏi tại sao tôi khổ, mà hỏi tôi có đang giữ được mình giữa cơn khổ đó không? Và nếu bạn vẫn đang giữ được, vẫn đang đi tiếp thì xin chúc mừng, bạn đang mạnh mẽ hơn cả những gì bạn nghĩ.
Đừng quên nhấn đăng ký kênh Người Khôn Ngoan nếu bạn muốn mỗi tuần được lắng nghe một video như thế này sâu sắc, chậm rãi và đánh thức. Và cuối cùng, nếu có một đoạn nào trong video khiến bạn chậm lại, suy nghĩ lại, hãy chia sẻ điều đó trong phần bình luận. Vì rất có thể, một lời thật lòng của bạn sẽ là ánh sáng dẫn đường cho ai đó trong đêm tối.